Có một điều mà rất nhiều người vợ từng trải qua, nhưng lại chọn im lặng, không phải vì không biết nói thế nào, mà vì chính họ cũng không chắc mình đang hạnh phúc hay đang mệt mỏi. Đó là khi người chồng của mình luôn có quá nhiều mong muốn. Anh ấy cần được quan tâm nhiều hơn, cần được lắng nghe nhiều hơn, cần sự gần gũi, sự chăm sóc, sự hiện diện gần như mỗi ngày. Lúc đầu, điều đó có thể khiến người vợ cảm thấy mình quan trọng, cảm thấy mình được cần đến. Nhưng theo thời gian, cảm giác ấy đôi khi dần biến thành áp lực khó gọi tên. Có người vợ tự nhủ anh ấy cần mình, vậy là tốt. Nhưng cũng có người lặng lẽ nghĩ tại sao mình lúc nào cũng phải cố gắng nhiều đến thế. Hôn nhân vốn là nơi để nương tựa vào nhau. Thế nhưng khi nhu cầu của một người quá lớn, ranh giới giữa yêu thương và áp lực trở nên rất mong manh. Một lời mong muốn có thể là biểu hiện của gắn bó, nhưng cũng có thể là khởi đầu của mệt mỏi. Một sự đòi hỏi có thể khiến người ta cảm thấy mình được trân trọng, nhưng cũng có thể khiến người ta cảm thấy mình chưa bao giờ đủ. Vậy rốt cuộc, một người chồng đòi hỏi nhiều là dấu hiệu của hạnh phúc hay là dấu hiệu của sự mất cân bằng trong hôn nhân? Đó là sự kết nối sâu sắc giữa hai người hay là gánh nặng mà chỉ một người đang âm thầm mang? Trong câu chuyện hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhìn thật chậm, thật sâu vào một câu hỏi tưởng quen thuộc nhưng lại rất khó trả lời. Khi một người chồng luôn cần nhiều hơn, người vợ thực sự đang nhận được điều gì, tình yêu hay áp lực? Và có lẽ, khi hiểu được điều này, mỗi chúng ta sẽ nhìn hôn nhân của mình rõ ràng hơn một chút và hiểu chính cảm xúc của mình nhiều hơn một chút. Khi đòi hỏi nhiều nghe như một lời than. Trong đời sống hôn nhân, có những điều không được viết ra thành quy tắc, cũng không ai dạy trước khi bước vào. Nhưng rồi theo thời gian, chúng ta dần cảm nhận được bằng chính trải nghiệm của mình. Một trong những điều khiến nhiều người vợ trăn trở nhất chính là cảm giác chồng mình luôn cần quá nhiều. Không phải chỉ là một yêu cầu cụ thể, mà là cảm giác luôn cần được chú ý, luôn mong được quan tâm, luôn muốn vợ hiểu mình ngay cả khi chưa nói ra, luôn kỳ vọng nhiều hơn một chút so với ngày hôm qua. Những mong muốn ấy đôi khi không hề lớn lao, có thể chỉ là một lời hỏi han, một bữa cơm tươm tất, một sự quan tâm đúng lúc, hay đơn giản là sự hiện diện đủ đầy trong đời sống vợ chồng. Nhưng khi tất cả những điều đó lặp lại liên tục, người vợ bắt đầu cảm thấy mình không có khoảng nghỉ. Ban đầu, nhiều người vợ không xem đó là vấn đề, thậm chí họ còn cảm thấy vui vì mình quan trọng trong mắt chồng. Một người còn đòi hỏi nghĩa là người đó còn cần mình, một người còn mong chờ nghĩa là tình cảm vẫn còn. Trong suy nghĩ ấy, sự đòi hỏi mang dáng dấp của tình yêu. Nhưng theo thời gian, cảm xúc bắt đầu thay đổi rất khẽ, không phải vì tình cảm giảm đi, mà vì năng lượng để đáp ứng dần mệt mỏi. Khi một người luôn ở trong trạng thái phải đủ tốt, đủ quan tâm, đủ thấu hiểu, họ có thể đánh mất cảm giác được là chính mình. Sự mệt mỏi này hiếm khi bộc lộ bằng lời. Nó không ồn ào, không rõ ràng, không có một khoảnh khắc cụ thể để chỉ ra. Nó giống như một tiếng thở dài rất nhẹ trong lòng, một sự im lặng dài hơn bình thường, một cảm giác khó gọi tên khi nghe thêm một lời mong muốn nữa. Nhiều người vợ không phản đối, không tranh cãi, không từ chối. Họ vẫn làm tròn trách nhiệm, vẫn chăm sóc gia đình, vẫn cố gắng giữ hòa khí. Nhưng sâu bên trong, họ bắt đầu tự hỏi một câu hỏi rất đơn giản mà lại rất khó trả lời, mình đang được yêu hay mình đang được yêu cầu? Điều khiến câu hỏi này trở nên phức tạp là vì sự đòi hỏi không phải lúc nào cũng xuất phát từ ích kỷ. Đôi khi đó chỉ là thói quen, đôi khi là cách thể hiện tình cảm mà người chồng đã quen từ trước, đôi khi là nhu cầu thật sự của một người muốn được gắn bó, muốn được kết nối nhiều hơn với bạn đời. Chính vì vậy, người vợ rơi vào trạng thái lưỡng lự. Nếu xem đó là tình yêu, họ cố gắng đáp ứng. Nếu xem đó là áp lực, họ cảm thấy mình ích kỷ. Và thế là họ chọn im lặng, tự điều chỉnh, tự thích nghi. Nhưng cảm xúc con người không phải là chiếc bình có thể chứa mãi. Khi sự đòi hỏi được lặp lại mà không đi kèm sự thấu hiểu, người ta dễ cảm thấy mình chỉ đang hoàn thành một vai trò, thay vì được trân trọng như một người bạn đời. Có một nghịch lý rất tinh tế trong hôn nhân. Một người càng cố gắng đáp ứng tất cả, người kia càng quen với việc đòi hỏi. Và khi sự quen thuộc ấy hình thành, nhu cầu không còn được nhìn như món quà của tình cảm, mà trở thành điều mặc nhiên phải có. Lúc đó, đòi hỏi nhiều không còn là một hành động cụ thể, mà trở thành bầu không khí của mối quan hệ. Người vợ không chỉ phản ứng với từng yêu cầu riêng lẻ, mà phản ứng với cảm giác luôn phải sẵn sàng. Điều đáng nói là không phải người chồng nào cũng nhận ra điều này. Từ góc nhìn của họ, họ chỉ đang bộc lộ nhu cầu bình thường trong hôn nhân. Họ cần sự gần gũi vì họ yêu. Họ mong được quan tâm vì họ tin tưởng.
họ tìm đến vợ vì đó là nơi thân thuộc nhất. Nhưng từ góc nhìn của người vợ, trải nghiệm lại hoàn toàn khác. Khi nhu cầu của một người quá thường xuyên, người còn lại có thể đánh mất cảm giác được lựa chọn. Thay vì tự nhiên muốn cho đi, họ cảm thấy mình phải cho đi. Và giữa muốn và phải là một khoảng cách rất lớn. Chính vì vậy, khi nghe câu nói chồng đòi hỏi nhiều, người ngoài cuộc có thể dễ dàng đưa ra nhận xét. Có người cho đó là biểu hiện của tình cảm sâu sắc, có người cho đó là sự ích kỷ. Nhưng đối với người trong cuộc, đó không phải là một nhãn dán đơn giản. Đó là một trải nghiệm phức tạp, nơi yêu thương và áp lực đôi khi tồn tại song song. Phần lớn nỗi băn khoăn của người vợ không nằm ở số lượng yêu cầu, mà nằm ở cảm giác phía sau những yêu cầu ấy. Nếu sự đòi hỏi đi kèm với sự trân trọng, họ cảm thấy ấm áp. Nếu sự đòi hỏi đi kèm với sự mặc định, họ cảm thấy mình dần bị bỏ quên. Và thế là câu chuyện về đòi hỏi nhiều không còn là câu chuyện về hành động, mà là câu chuyện về cảm nhận. Không phải là chồng cần bao nhiêu, mà là người vợ cảm thấy mình được nhìn thấy bao nhiêu trong mối quan hệ đó. Khi một nhu cầu được lắng nghe, nó trở thành kết nối. Khi một nhu cầu chỉ được đặt ra, nó dễ trở thành lời than. Chính từ điểm giao thoa mong manh này, câu hỏi bắt đầu hình thành trong tâm trí nhiều người vợ. Điều mình đang đối diện là sự gắn bó sâu sắc hay là áp lực lặng lẽ? Và đó cũng là nơi hành trình tìm câu trả lời cho phúc hay họa thực sự bắt đầu. Hay khi sự đòi hỏi trở thành áp lực. Một mối quan hệ chỉ thật sự ấm áp khi cả hai cùng cảm thấy được thấu hiểu. Nhưng khi sự đòi hỏi xuất hiện quá thường xuyên, quá quen thuộc và quá một chiều, nó dần thay đổi bản chất của mình. Từ mong muốn được yêu thương, nó có thể trở thành áp lực phải đáp ứng. Áp lực không phải lúc nào cũng đến từ những yêu cầu lớn lao. Đôi khi nó được tạo nên từ những điều rất nhỏ, nhưng lặp lại mỗi ngày. Một ánh mắt chờ đợi khi người vợ vừa bước vào nhà. Một sự im lặng khi cô ấy chưa kịp quan tâm như chồng mong muốn. Một câu nói vô tình nhưng để lại cảm giác mình đã làm chưa đủ. Những điều ấy, nếu xảy ra một lần, có thể không đáng kể. Nhưng khi chúng trở thành nhịp điệu quen thuộc, người vợ bắt đầu sống trong trạng thái luôn phải chú ý, luôn phải đoán trước, luôn phải tự nhắc mình không được sơ suất. Khi sự quan tâm không còn là lựa chọn tự nhiên, mà trở thành nghĩa vụ âm thầm, cảm xúc bắt đầu thay đổi. Có một khác biệt rất lớn giữa việc muốn chăm sóc một người và cảm thấy mình buộc phải chăm sóc. Khi tình cảm được thúc đẩy bởi sự tự nguyện, nó mang lại niềm vui. Khi hành động được thúc đẩy bởi áp lực, nó mang lại mệt mỏi. Người vợ trong hoàn cảnh này hiếm khi phản ứng mạnh mẽ. Họ không muốn làm tổn thương chồng, không muốn tạo mâu thuẫn, không muốn bị hiểu lầm là thiếu quan tâm. Vì vậy, họ chọn cách điều chỉnh chính mình. Họ cố gắng hơn một chút, nhường nhịn hơn một chút, im lặng nhiều hơn một chút. Nhưng mỗi một chút ấy tích tụ theo thời gian. Áp lực thật sự không đến từ việc phải làm nhiều, mà đến từ việc không còn không gian để là chính mình. Khi một người luôn phải điều chỉnh để phù hợp với kỳ vọng của người khác, họ dần đánh mất cảm giác tự do trong chính mối quan hệ của mình. Có những người vợ bắt đầu tự kiểm soát cảm xúc. Họ cân nhắc lời nói trước khi chia sẻ. Họ ngại bộc lộ sự mệt mỏi vì sợ bị hiểu là từ chối. Họ hạn chế nói về nhu cầu của mình vì cảm thấy nhu cầu của chồng đã đủ lớn. Và từ đó sự cân bằng dần bị phá vỡ. Một mối quan hệ lành mạnh không phải nơi một người luôn cho đi và người kia luôn nhận. Nhưng khi sự đòi hỏi trở thành thói quen, vai trò trong mối quan hệ có thể bị cố định một cách vô hình. Một người quen với việc yêu cầu, người còn lại quen với việc đáp ứng. Điều đáng nói là sự mất cân bằng này thường diễn ra rất âm thầm. Không có một cuộc tranh cãi lớn, không có một sự kiện rõ ràng. Chỉ là theo thời gian, người vợ bắt đầu cảm thấy mình đang sống trong trạng thái phải cố gắng nhiều hơn là được yêu thương. Khi áp lực kéo dài, cảm xúc tự nhiên sẽ thay đổi. Không phải vì tình yêu biến mất, mà vì năng lượng để duy trì nó bị bào mòn. Sự quan tâm trở nên ít tự nhiên hơn, sự gần gũi trở nên ít thoải mái hơn, và sự im lặng bắt đầu thay thế những chia sẻ chân thành. Một trong những dấu hiệu rõ nhất của áp lực là khi người vợ không còn mong muốn đáp ứng, nhưng vẫn tiếp tục làm vì cảm giác trách nhiệm. Họ không làm vì vui, mà làm vì sợ làm chồng buồn. Họ không làm vì tự nhiên, mà làm vì quen với việc phải làm. Khi đó, sự đòi hỏi đã vượt qua ranh giới của nhu cầu. Nó trở thành một khuôn mẫu. Áp lực cũng xuất hiện khi nhu cầu không đi kèm sự lắng nghe. Nếu một người chỉ quen bày tỏ mong muốn của mình mà ít chú ý đến trạng thái của bạn đời, người còn lại sẽ cảm thấy mình không được nhìn thấy trọn vẹn. Họ được yêu cầu phải hiểu, nhưng lại không được hiểu. Trong một mối quan hệ như vậy, người vợ có thể bắt đầu tự thu mình lại. Không phải vì họ không còn yêu,
mà vì họ cần bảo vệ năng lượng cảm xúc của mình. Họ giảm kỳ vọng, giảm chia sẻ, giảm phản ứng, và chính sự thu mình ấy tạo ra khoảng cách mà cả hai đều không mong muốn. Điều khó khăn nhất của áp lực trong hôn nhân là nó không dễ gọi tên. Người vợ không muốn xem chồng là nguyên nhân của mệt mỏi, nhưng cũng không thể phủ nhận cảm giác của mình. Họ ở trong trạng thái vừa muốn giữ gìn tình cảm, vừa cảm thấy mình đang dần kiệt sức. Nhiều người chồng trong hoàn cảnh này không nhận ra sự thay đổi. Họ vẫn nhìn thấy vợ đang đáp ứng, vẫn cảm nhận được sự quan tâm, nên tin rằng mọi thứ ổn. Nhưng điều họ không thấy là cảm xúc phía sau hành động ấy đã khác đi. Khi sự đòi hỏi không được đặt trên nền tảng thấu hiểu, nó dễ khiến tình yêu mất đi sự tự nhiên. Tình yêu vốn cần không gian để thở, nhưng áp lực liên tục khiến không gian ấy thu hẹp dần. Có một sự thật rất giản dị, người ta chỉ có thể cho đi bền vững khi họ cũng được nhận lại. Không chỉ là hành động, mà là sự công nhận, sự quan tâm, sự chia sẻ cảm xúc. Khi người vợ cảm thấy mình luôn phải mạnh mẽ, luôn phải đáp ứng, luôn phải hiểu, nhưng ít khi được hỏi em có mệt không, áp lực không còn là cảm giác thoáng qua, nó trở thành trạng thái lâu dài. Và khi một người bắt đầu mệt mỏi trong chính nơi lẽ ra phải là chỗ dựa, mối quan hệ cần được nhìn lại không phải bằng sự trách móc, mà bằng sự nhận diện. Bởi vì sự đòi hỏi không tự nhiên trở thành áp lực, nó chỉ trở thành áp lực khi thiếu đi sự cân bằng, thiếu đi sự lắng nghe, và thiếu đi cảm giác rằng cả hai đều quan trọng như nhau. Chính từ điểm này, câu hỏi phúc hay họa không còn mang tính lý thuyết. Nó trở thành trải nghiệm rất thật trong cảm xúc của người trong cuộc. Và hiểu được khi nào nhu cầu biến thành áp lực chính là bước đầu để tìm lại sự cân bằng cho hôn nhân. 3. Khi sự đòi hỏi là dấu hiệu của kết nối. Không phải mọi sự đòi hỏi trong hôn nhân đều mang ý nghĩa tiêu cực. Có những mong muốn, nếu nhìn sâu hơn, lại phản ánh một điều rất con người, nhu cầu được gắn bó, được gần gũi, được cảm nhận rằng mình không đơn độc trong cuộc sống này. Trong một mối quan hệ nơi hai người thật sự tin tưởng nhau, người ta thường không che giấu nhu cầu của mình. Họ không ngại bộc lộ sự yếu đuối, không ngại thừa nhận mình cần được quan tâm, cần được lắng nghe, cần được đồng hành. Và đôi khi, chính sự đòi hỏi ấy lại là cách họ nói, em là người quan trọng nhất đối với anh. Một người chồng tìm đến vợ khi mệt mỏi, khi cần chia sẻ, khi mong được gần gũi, không phải lúc nào cũng vì thói quen hay áp đặt. Nhiều khi đó chỉ là phản xạ tự nhiên của sự tin cậy. Người ta chỉ tìm đến nơi mà họ cảm thấy an toàn. Và trong một cuộc hôn nhân có kết nối, người bạn đời chính là nơi an toàn nhất. Sự khác biệt giữa áp lực và kết nối nằm ở cảm giác mà nó tạo ra. Khi sự đòi hỏi xuất phát từ nhu cầu được yêu thương và đi kèm sự quan tâm ngược lại, người vợ không cảm thấy mình bị ràng buộc. Thay vào đó, họ cảm thấy mình có ý nghĩa. Trong những mối quan hệ như vậy, mong muốn không phải là mệnh lệnh, mà là lời chia sẻ. Không có sự ép buộc phải đáp ứng, chỉ có sự trao đổi tự nhiên giữa hai người hiểu nhau. Một người chồng có thể nói rằng anh cần sự gần gũi, nhưng đồng thời cũng chú ý đến cảm xúc của vợ. Anh mong được quan tâm, nhưng cũng chủ động quan tâm. Anh bày tỏ nhu cầu, nhưng không xem việc đáp ứng là điều hiển nhiên. Chính sự qua lại ấy tạo nên kết nối. Khi cả hai đều cho phép nhau có nhu cầu, hôn nhân trở thành nơi mà con người được sống thật nhất với cảm xúc của mình. Không cần phải mạnh mẽ mọi lúc, không cần phải tự xoay sở một mình, không cần phải giả vờ rằng mình không cần ai. Trong một mối quan hệ có kết nối sâu sắc, sự đòi hỏi không làm người ta mệt mỏi, vì nó không chỉ là nhận mà còn là trao. Người vợ không chỉ đáp ứng nhu cầu của chồng, mà cũng được nhìn thấy, được lắng nghe, được quan tâm với sự chân thành tương tự. Điều quan trọng không nằm ở việc ai cần ai nhiều hơn, mà nằm ở việc cả hai đều cảm thấy mình quan trọng trong đời người kia. Có những cặp vợ chồng không ngại bộc lộ nhu cầu của mình, nhưng họ cũng không quên hỏi về nhu cầu của nhau. Họ không xem sự gần gũi là nghĩa vụ, mà là cách duy trì kết nối. Họ không im lặng chịu đựng, mà chia sẻ để hiểu nhau nhiều hơn. Trong môi trường như vậy, sự đòi hỏi không mang sắc thái nặng nề. Nó giống như một nhịp điệu tự nhiên của mối quan hệ, nơi hai người liên tục điều chỉnh để hòa hợp với nhau. Một dấu hiệu rõ ràng của kết nối là khi người vợ không cảm thấy mình đang cho đi, mà cảm thấy mình đang cùng nhau, tạo nên. Sự chăm sóc không phải là trách nhiệm của một phía, mà là sự lựa chọn của cả hai. Khi một người chồng bày tỏ nhu cầu với sự tôn trọng, người vợ có không gian để đáp lại bằng sự tự nguyện. Khi một người vợ cảm thấy được trân trọng, cô ấy không xem mong muốn của chồng là áp lực, mà là lời mời gọi gắn bó. Chính sự tự nguyện này làm nên khác biệt. Có một điều rất tinh tế trong hôn nhân, con người không mệt mỏi vì phải cho đi, họ mệt mỏi khi cảm thấy việc cho đi của mình không được nhìn thấy.
Nhưng khi sự quan tâm được đón nhận bằng sự trân trọng, năng lượng cảm xúc được tái tạo thay vì bị tiêu hao. Trong những mối quan hệ như vậy, sự đòi hỏi không làm thu hẹp không gian cá nhân, mà mở rộng sự gần gũi. Người vợ không đánh mất bản thân, mà cảm thấy mình được kết nối sâu hơn với bạn đời. Sự đòi hỏi khi ấy không còn là dấu hiệu của thiếu hụt, mà là dấu hiệu của sự sống động trong tình cảm. Nó cho thấy mối quan hệ vẫn có nhu cầu, vẫn có mong chờ, vẫn có chuyển động giữa hai con người đang cùng xây dựng cuộc sống chung. Một cuộc hôn nhân không phải nơi không có nhu cầu, mà là nơi nhu cầu được bày tỏ trong sự tôn trọng và đáp lại bằng sự quan tâm chân thành. Khi nhìn từ góc độ này, câu hỏi không còn là tại sao anh ấy đòi hỏi nhiều, mà là sự đòi hỏi ấy đang đưa hai người đến gần nhau hay đẩy họ ra xa nhau. Nếu nó tạo ra sự thấu hiểu nhiều hơn, sự sẻ chia nhiều hơn, sự gắn bó nhiều hơn, đó là kết nối. Và khi sự đòi hỏi mang lại cảm giác được đồng hành thay vì bị ràng buộc, nó không còn là gánh nặng. Nó trở thành một phần tự nhiên của tình yêu đang được nuôi dưỡng mỗi ngày. 4. Phúc hay họa nằm ở sự cân bằng. Sau tất cả những băn khoăn, những cảm xúc khó gọi tên và những trải nghiệm rất thật trong đời sống hôn nhân, có lẽ câu trả lời không nằm ở việc chồng đòi hỏi nhiều hay ít. Điều quyết định nằm ở sự cân bằng, một trạng thái không dễ đạt được, nhưng lại là nền tảng của mọi mối quan hệ bền vững. Cân bằng không có nghĩa là mọi thứ phải chia đều, không phải là ai cho bao nhiêu thì nhận lại bấy nhiêu. Cân bằng trong hôn nhân là khi cả hai đều cảm thấy mình được nhìn thấy, được lắng nghe và được trân trọng như nhau trong thế giới của người kia. Một người có thể cần nhiều hơn ở giai đoạn này, người kia có thể cần nhiều hơn ở giai đoạn khác. Cuộc sống luôn thay đổi, cảm xúc cũng vậy. Nhưng sự thay đổi ấy chỉ trở nên tích cực khi nó diễn ra trong tinh thần cùng nâng đỡ, chứ không phải một người luôn ở vị trí gánh vác. Điều làm nên phúc không phải là số lượng mong muốn, mà là cách những mong muốn ấy được đặt vào mối quan hệ. Khi nhu cầu được bày tỏ bằng sự tôn trọng, nó trở thành lời chia sẻ. Khi nhu cầu được đặt ra như điều hiển nhiên, nó dễ trở thành áp lực. Sự cân bằng bắt đầu từ việc mỗi người ý thức rằng bạn đời của mình cũng có giới hạn cảm xúc. Ai cũng có lúc mệt mỏi, có lúc cần không gian riêng, có lúc không đủ năng lượng để đáp ứng tất cả. Khi những giới hạn ấy được thừa nhận, mối quan hệ có không gian để thở. Một cuộc hôn nhân khỏe mạnh không phải là nơi không có kỳ vọng. Ngược lại, nó là nơi kỳ vọng được điều chỉnh theo sự thấu hiểu. Không ai phải cố gắng trở thành phiên bản hoàn hảo để giữ gìn tình cảm. Không ai phải che giấu sự mệt mỏi để duy trì hòa khí. Sự cân bằng cũng đến từ cách hai người giao tiếp với nhau. Nhiều khi vấn đề không nằm ở nội dung mong muốn, mà nằm ở cách mong muốn được thể hiện. Một lời nói nhẹ nhàng có thể mở ra sự đồng cảm. Một lời nói thiếu tinh tế có thể khiến nhu cầu trở thành áp đặt. Khi giao tiếp có sự lắng nghe, mỗi nhu cầu đều có cơ hội được hiểu đúng. Khi thiếu lắng nghe, mỗi nhu cầu đều có nguy cơ bị hiểu sai. Có những người vợ không cảm thấy áp lực vì chồng đòi hỏi nhiều, bởi họ luôn được hỏi về cảm xúc của mình. Họ không chỉ được yêu cầu, mà còn được quan tâm. Họ không chỉ là người đáp ứng, mà là người được đồng hành. Ngược lại, có những người vợ cảm thấy mệt mỏi dù yêu cầu không nhiều, bởi họ không cảm nhận được sự chia sẻ thật sự. Khi cảm xúc của một người không có chỗ đứng, bất kỳ mong muốn nào cũng dễ trở thành gánh nặng. Cân bằng, vì thế không phải là phép đo bên ngoài, mà là cảm nhận bên trong của mỗi người trong mối quan hệ. Một dấu hiệu quan trọng của sự cân bằng là khi cả hai đều có quyền nói hôm nay em mệt hoặc hôm nay anh cần được lắng nghe mà không sợ làm tổn thương nhau. Khi nhu cầu được bày tỏ mà không đi kèm cảm giác tội lỗi, hôn nhân trở thành nơi an toàn cho cảm xúc. Sự cân bằng cũng đòi hỏi mỗi người tự nhìn lại chính mình. Người thường xuyên đòi hỏi cần tự hỏi, nhu cầu của mình có đi kèm sự quan tâm tương xứng hay không? Người thường xuyên đáp ứng cũng cần tự hỏi, mình có đang im lặng quá lâu trước những cảm xúc thật của mình hay không? Một mối quan hệ chỉ bền vững khi cả hai cùng điều chỉnh, chứ không phải một người cố gắng để giữ sự ổn định cho cả hai. Có một sự thật rất giản dị, nhưng sâu sắc, tình yêu không chỉ được nuôi dưỡng bằng sự gần gũi, mà còn bằng sự tôn trọng không gian của nhau. Khi hai người vừa có thể kết nối, vừa có thể giữ được bản thân, mối quan hệ sẽ không trở thành gánh nặng cho bất kỳ ai. Vì vậy, câu hỏi chồng đòi hỏi nhiều là phúc hay họa có lẽ không cần một câu trả lời cố định. Nó phụ thuộc vào cách hai người xây dựng sự cân bằng trong chính câu chuyện của mình. Nếu sự đòi hỏi đi kèm sự lắng nghe, đó là kết nối. Nếu sự đòi hỏi đi kèm sự trân trọng, đó là gắn bó. Nếu sự đòi hỏi đi kèm sự quan tâm hai chiều, đó là nền tảng của hạnh phúc. Nhưng nếu sự đòi hỏi khiến một người dần thu mình lại, dần im lặng,
dần cảm thấy mình không còn được nhìn thấy, thì đó là dấu hiệu mối quan hệ cần được điều chỉnh, không phải để trách móc, mà để tìm lại sự cân bằng đã mất. Hôn nhân không phải là nơi một người phải trở nên đủ cho tất cả mong muốn của người kia. Hôn nhân là nơi hai con người không hoàn hảo cùng học cách sống bên nhau một cách hài hòa. Phúc hay họa vì thế không nằm trong hành động, mà nằm trong trạng thái của mối quan hệ. Khi có sự cân bằng, nhu cầu trở thành nhịp cầu nối hai người lại gần nhau hơn. Khi thiếu cân bằng, nhu cầu trở thành khoảng cách vô hình giữa hai trái tim. Và có lẽ, điều quan trọng nhất không phải là ai cần ai nhiều hơn, mà là cả hai có còn nắm tay nhau trong sự thấu hiểu hay không. Cuối cùng, điều làm nên hạnh phúc không phải là ai cần ai nhiều hơn, mà là cả hai có còn muốn hiểu nhau nhiều hơn hay không. Một người chồng có nhu cầu, một người vợ có giới hạn, đó là điều rất con người. Nhưng khi nhu cầu được đặt trong sự tôn trọng và giới hạn được đón nhận bằng sự thấu hiểu, hôn nhân không còn là nơi phải gồng mình, mà trở thành nơi có thể nghỉ ngơi. Đòi hỏi có thể là sợi dây kết nối, cũng có thể là gánh nặng âm thầm. Phúc hay họa không nằm ở bản thân nhu cầu, mà nằm ở cách hai người lắng nghe nhau mỗi ngày. Khi cả hai cùng học cách nói ra điều mình cần, và cũng học cách nhìn thấy điều người kia đang chịu đựng, mối quan hệ sẽ tìm lại được sự cân bằng vốn có. Nếu bạn đang lắng nghe câu chuyện này, có lẽ bạn cũng từng tự hỏi về chính cuộc hôn nhân của mình. Và có thể, điều quan trọng nhất không phải là tìm một câu trả lời chung cho tất cả, mà là tìm ra cách để hai người hiểu nhau hơn một chút sau mỗi ngày. Nếu bạn thấy câu chuyện này chạm đến cảm xúc của mình, hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận. Bạn nghĩ chồng đòi hỏi nhiều là phúc hay họa? Trải nghiệm của bạn đã dạy bạn điều gì về sự cân bằng trong hôn nhân? Đừng quên nhấn thích video và đăng ký kênh để cùng nhau chia sẻ thêm nhiều góc nhìn sâu sắc về đời sống gia đình và cảm xúc con người. Biết đâu, một câu chuyện bạn chia sẻ hôm nay sẽ giúp ai đó hiểu lòng mình rõ hơn vào ngày mai.